Máy lọc dầu Vito đến từ Đức, giải pháp tối ưu cho bếp chiên chuyên nghiệp. Dầu chiên đang đổi chi phí mỗi ngày, dầu nhanh đen phải thay liên tục, vừa tốn kém vừa khiến chất lượng món ăn không ổn định. Đây là bài toán mà hầu hết các bếp chiên đều gặp phải trong quá trình vận hành. Vito giúp loại bỏ cặn bẩn trong dầu sau mỗi lần chiên, giữ dầu ở trạng thái sạch và ổn định hơn trong suốt quá trình sử dụng. Nhờ đó, Vito giúp tiết kiệm đến 50% chi phí dầu chiên, đồng thời vẫn đảm bảo hiệu suất vận hành của bếp. Vito cũng được thiết kế để dễ sử dụng, vận hành nhanh, giúp giảm đáng kể công việc tại khu vực chiên rán. Khi dầu được kiểm soát tốt hơn, món ăn cũng luôn giữ được chất lượng đồng đều qua từng mẻ. Bên cạnh đó, Vito cho phép theo dõi số lần lọc tại thời điểm lọc gần nhất ngay trên thiết bị di động. Inbox ngay để được tư vấn và demo thực tế nhé!